Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Mass Talk giải mã thị trường của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Sau một tuần phục hồi mạnh trước đó thì tuần này VN Index đã có những cái diễn biến khá là ảm đạm khi mà xuất hiện những cái dấu hiệu giảm điểm ở những phiên cuối tuần, và chắc hẳn quý nhà đầu tư cũng đang quan tâm về những cái yếu tố đang tác động lên thị trường cũng như là trạng thái thị trường sắp tới sẽ diễn ra như thế nào. Vậy thì hãy cùng trao đổi với anh Nguyễn Huỳnh Bình Nguyên, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam trong phiên phát sóng ngày hôm nay nhé. Chào Như, chào toàn thể quý nhà đầu tư. Dạ, đầu tiên thì anh có thể điểm lại những cái điểm nổi bật trong cái phiên giao dịch tuần vừa rồi không ạ? Cảm ơn Như. Thì đầu tiên trong tuần này thì cả hai chỉ số là VN Index và VN30 đều đóng cửa giảm điểm so với tuần trước. Thì theo đó VN Index và VN30 giảm lần lượt là 2.3 và 14.4 điểm so với tuần vừa rồi. Khối lượng giao dịch khớp lệnh của hai chỉ số này thì có sự gia tăng. Của VN Index là 32.9%, của VN30 là 14.2%. Thì VN Index có dấu hiệu tăng mạnh vào các ngày đầu tuần trước khi kiểm định là các vùng cản trên 1290 và gặp phản ứng. Sau đó là quay trở về tích lũy ở vùng 1280 vào những phiên cuối tuần. Thì tuy nhiên chúng tôi lưu ý việc là VN Index đã liên tục có những biến động lớn trong những phiên giao dịch, diễn biến cho thấy sự giằng co giữa cung và cầu diễn ra ở các vùng kháng cự quan trọng. Qua đó thì tính tới cuối tuần thì điểm số kỹ thuật ngắn hạn của VN Index đang ở mức là trung tính. Dạ, cảm ơn anh ạ. Và anh có thể chia sẻ thêm về tình hình giao dịch của cái nhóm nhà đầu tư nước ngoài và cũng như là những cái nhóm nhà đầu tư nào đang tạo lực đỡ cho thị trường không ạ? Thì trong tuần này tại khu vực châu Á thì chúng tôi ghi nhận là dòng vốn ngoại mua ròng tại các nước Nhật Bản, Đài Loan, Malaysia, Philippines và Thái Lan. Tuy vậy thì ở những thị trường như là Ấn Độ, Indonesia và Việt Nam đều ghi nhận là trạng thái bán ròng. Thì đối với diễn biến của nhóm quỹ mở thì trong tuần này nhóm quỹ mở đã mở loạt bán ròng với giá trị là 1.174 tỷ. Trong đó là các nhóm quỹ ETF đã bán ra là 36.6 triệu đô và trở thành là nhóm bán ra mạnh nhất. Ở cái vị trí tiếp theo thuộc về nhóm Fubon cũng như là VN Diamond. Thì nếu mà chỉ tính riêng trong VN Index thì trong 5 phiên giao dịch gần nhất thì nhóm nhà đầu tư tổ chức nước ngoài vẫn tiếp tục trạng thái bán ròng với giá trị bán là hơn 4.500 tỷ. Thì ngược lại, nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước đã giúp cân bằng lực bán từ nhà đầu tư ngoại. Thì bên cạnh đó thì chúng tôi cũng chú ý là nhóm tự doanh đã chuyển sang mua ròng hơn 545 tỷ trong tuần vừa qua, ngược lại với trạng thái bán ròng hơn 900 tỷ vào tuần trước. Dạ, như em có thấy thì cái tình hình giao dịch trong tuần vừa qua cũng đang chuyển biến khá là tiêu cực vào những cái phiên cuối tuần. Và anh có thể chia sẻ cụ thể hơn về cái góc nhìn kỹ thuật của thị trường trong tuần tới được không ạ? Thì theo thang đo kỹ thuật của chúng tôi thì xu hướng ngắn hạn của VN Index và VN50 đang ở trạng thái là trung tính. Trong đó thì ở xu hướng dài hơn thì hai chỉ số này có sự khác biệt khi là VN Index vẫn duy trì là khả quan với điểm số cao nhất là +5, còn VN50 vẫn đang duy trì ở trạng thái trung tính. Thì trạng thái này cũng thể hiện nhiều ở các thị trường châu Á khác ở khung kỹ thuật ngắn và trung hạn. Thì so với lại thứ Sáu vừa rồi thì VN Index chốt tuần tại là một vùng 1280 với lại mốc hỗ trợ ngắn hạn là 1273 và vùng kháng cự là 1293. Thì sau tuần vừa rồi thì phòng research cũng có lọc ra top 20 cổ phiếu thanh khoản cao nhất, thì trạng thái trung tính vẫn đang chiếm ưu thế trong danh mục này. Tuy nhiên thì xu hướng tiêu cực đang dần xuất hiện ở một số mã. Thì ở trong khung ngắn hạn chúng tôi đánh giá khả quan đối với một số mã như là DEG, Galax, BSR. Và bên cạnh đó thì phía tiêu cực thì điểm tên 3 mã chính đó là Techcombank, Dabaco với lại Hải An. Còn bên cạnh đó thì ở danh mục sức mạnh giá thì trong tuần này có 11 cổ phiếu lọt vào danh sách sức mạnh giá của phòng research, là trong đó có Hà Đô với là nhóm bất động sản, CSV nhóm hóa chất, nhóm điện với hai mã chính là RI và BC1, BLX và xăng dầu và một số mã khác. Dạ, cảm ơn anh ạ. Thì quay lại với VN Index thì trong tuần qua có những cái ngành nào đang có dấu hiệu tốt hơn so với mức giảm chung của thị trường? Và anh có thể chia sẻ thêm một số động lực chính cho sự phân hóa của các nhóm cổ phiếu này được không ạ? Cảm ơn Như. Thì thưa quý đầu tư, để trả lời về cái mức thay đổi giữa các nhóm ngành trong Index thì bên cạnh về hiệu suất và giá thì chúng tôi cũng xem xét các chỉ tiêu về động lượng đối với cường độ và xu hướng của dòng tiền phân bổ vào các nhóm ngành. Thì ở các nhóm ngành trụ cột chiếm thanh khoản cao trong thời gian gần đây đó là ngân hàng, chứng khoán và bất động sản, thì có thể thấy trong biểu đồ là thời gian qua xu hướng của ngành ngân hàng có sự yếu hơn so với diễn biến chung, với dòng tiền suy yếu trong trọng tâm trong 1-2 tuần vừa rồi.
Ở các nhóm ngành nhạy cảm với lãi suất như là chứng khoán hoặc bất động sản thì cũng có thể thấy là dòng tiền vẫn tiếp tục suy yếu ở cả hai dòng này từ giai đoạn giữa tháng 4, thì kèm theo đó là xu hướng giá giảm. Tuy vậy thì trong tuần vừa rồi thì chúng tôi ghi nhận là dòng tiền có dấu hiệu quay lại ở nhóm cổ phiếu bất động sản, hỗ trợ cho việc tạo đáy của một số cổ phiếu thuộc nhóm ngành này. Thì đối với những cái phân ngành mà chiếm tỷ trọng nhỏ hơn trong thanh khoản thị trường thì chúng tôi cũng ghi nhận ngành công nghệ thông tin có sự suy yếu ngắn hạn sau một thời gian dẫn dắt về dòng tiền. Các nhóm ngành hot trong thời gian vừa qua như là bán lẻ và tiện ích vẫn duy trì được độ hấp dẫn đối với lại dòng tiền. Thì ngược lại chúng tôi đang tập trung chú ý vào một số nhóm có dòng tiền cải thiện mạnh trong tuần vừa rồi. Sau một thời gian suy giảm thì điểm tên là hai nhóm ngành chính, đó là nhóm thực phẩm và nhóm xây dựng. Và trong tuần qua thì em có thấy là có cái thông tin đáng chú ý về Chủ tịch Fed Powell đưa ra cái nhận định về mục tiêu lạm phát cho cái việc cắt giảm lãi suất cũng như là báo cáo CPI vừa mới được công bố. Thì anh Nguyên có thể chia sẻ thêm về những cái thông tin này không ạ? Cảm ơn Như. Trong tuần vừa qua thì phòng phân tích cũng có ghi nhận là trong phiên điều trần trước Ủy ban Dịch vụ Tài chính Hạ viện Mỹ vào ngày 10 tháng 7 thì Chủ tịch của Fed là Powell đã có đưa ra nhận định về mục tiêu lạm phát cho việc cắt giảm lãi suất. Nổi bật với tâm điểm là ông đưa ra quan điểm rằng là BCE không nhất thiết phải giảm về mức mục tiêu là 2% để cắt giảm lãi suất. Thì điều này đối với lại giới phân tích thì ngụ ý rằng Fed có thể là cắt giảm lãi suất sớm hơn trong thời gian tới. Thì bên cạnh bài phát biểu của Chủ tịch Fed thì chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 6 của Mỹ được đưa ra với lại thông tin là bất ngờ giảm lần đầu tiên trong hơn 4 năm trở lại đây. Thì điều này cũng là tạo điều kiện hỗ trợ cho việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sớm bắt đầu việc cắt giảm lãi suất. Thì đối với lại về mặt thị trường thì sau khi hai thông tin đã được công bố thì các nhà giao dịch trên thị trường lãi suất tương lai đang đặt cược hơn 93% vào cái xác suất mà Fed sẽ bắt đầu hạ lãi suất vào tháng 9. Thì so sánh với tuần trước thì chỉ có 70% và 50% trong tháng trước đó, thì cho thấy là thị trường đang hướng dần cái mục tiêu kỳ vọng là chúng ta sẽ có một đợt cắt giảm lãi suất từ Fed trong tháng 9 sắp tới. Để mà đo lường sự tác động đối với Việt Nam thì đối với Việt Nam thì sự chênh lệch lãi suất trong thời gian qua đối với lại thị trường Mỹ cũng đã gây áp lực lên tỷ giá. Thì trong trường hợp Mỹ sẽ sớm cắt giảm lãi suất thì sẽ hỗ trợ cho cái việc tỷ giá giữa đô và Việt Nam ngồi lại. Thì trong 3 tháng vừa qua thì tỷ giá đang có xu hướng chững lại và biến động trong biên độ hẹp. Thì trong tuần vừa rồi chúng tôi ghi nhận giá đô la tại thị trường phi chính thức cũng có sự hạ nhiệt sau diễn biến tăng mạnh lên mốc 26.000 trong tuần trước đó. Dạ, cảm ơn anh ạ. Thì trong tuần qua thì diễn biến thị trường có phần tiêu cực vào những cái phiên cuối tuần. Thì anh có thể chia sẻ thêm về kỳ vọng của thị trường trong thời gian sắp tới được không ạ? Cảm ơn Như. Thì hiện tại thị trường đang giao dịch ở vùng tiềm cận so với đỉnh trước đó. Về kỹ thuật thì đang cho thấy áp lực rất lớn giữa cái vùng 1290 và vùng 1300. Thì tuy vậy như là xét về nhóm ngành như ban nãy có đề cập thì thị trường vẫn đang thiếu nhóm dẫn dắt về dòng tiền ở ba ngành trụ cột, đó là bất động sản, chứng khoán và ngân hàng. Thì nhìn chung khi thị trường mà đang tiến về vùng đỉnh trước đó nhưng mà động lượng của dòng tiền lại có sự suy giảm, nên là qua đó sẽ thúc đẩy cái áp lực chốt lời ở các nhóm nhà đầu tư. Thì nhận định trong ngắn hạn thì chúng tôi cho rằng là nếu mà dòng tiền vẫn tiếp tục diễn biến suy yếu như tuần vừa qua thì thị trường có lẽ là sẽ phải là lùi lại và tích lũy ở các mốc tiếp theo nhằm gia tăng độ hấp dẫn về mặt dòng tiền, cũng như là tìm kiếm các động lực tăng giá mới như là cách hoạch kinh doanh các doanh nghiệp trên thị trường. Thì chúng tôi cũng đang lưu ý là chúng ta đang ở mùa báo cáo quý 2 của các doanh nghiệp được công bố. Thì qua đó nếu mà có sự triển vọng và cải thiện với các kinh doanh thì qua đó sẽ giúp thu hút dòng tiền quay trở lại. Khía cạnh tích cực hơn thì trong bối cảnh là mặc dù là diễn biến chung của thị trường là vẫn có dấu hiệu giảm điểm, nhưng mà chúng tôi kỳ vọng là có sự biến động giữa các nhóm ngành. Thì như trong tuần vừa qua thì như ban nãy cũng có đề cập là dòng tiền tuy giảm ở những nhóm trụ nhưng mà những cái nhóm subsector nhỏ hơn thì đang có sự cải thiện của dòng tiền với hai nhóm ngành nổi bật, đó là nhóm ngành thực phẩm với trọng tâm là thủy sản, cũng như là nhóm ngành xây dựng. Thì đối với triển vọng về ngành thủy sản thì chúng tôi ghi nhận là diễn biến giá bán bình quân cũng như là sản lượng bán trong thời gian gần đây đang có xu hướng cải thiện. Thì qua đó thì chúng tôi kỳ vọng là môi trường kinh doanh của toàn ngành thủy sản sẽ tích cực trở lại trong nửa cuối năm dựa trên một số luận điểm chính như là xu hướng tiêu dùng cải thiện tại các thị trường lớn. Bên cạnh đó thì giá bán đầu ra phục vụ tình hình thấp, cũng như là vào cuối tháng này thì Mỹ cũng sẽ đưa ra quyết định là có công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường hay không, qua đó tạo động lực thúc đẩy cho những ngành có
thị phần xuất khẩu và Mỹ là chủ lực như là ngành thủy sản. Đối với nhóm ngành đầu tư công thì chúng tôi vẫn kỳ vọng là tiến độ giải ngân đầu tư công sẽ gia tăng trong thời gian tới, cũng như là tiến độ hoàn thành giải phóng mặt bằng của một số dự án công cũng đang được thực hiện đúng tiến độ. Điều này hỗ trợ cho cái việc đảm bảo khối lượng công việc và hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp trong ngành. Thì đối với hai ngành trọng tâm này thì trong tuần vừa rồi, phòng phân tích cũng có đưa ra khuyến nghị tăng tỷ trọng đối với ba mã, đó là Vĩnh Hoàng, Nam Việt, cũng như ở đầu tư công thì có VCG. Thì quý nhà đầu tư có thể tìm hiểu thêm các báo cáo của phòng phân tích. Dạ, cảm ơn anh Nguyên đã có những cái chia sẻ bổ ích để quý nhà đầu tư hiểu rõ hơn về diễn biến thị trường trong tuần qua cũng như là thời gian sắp tới ạ. Vậy là thời lượng chương trình Mass Talk đến đây là hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm và theo dõi. Để ủng hộ ekip, mời quý nhà đầu tư bấm theo dõi kênh và mở chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin nào. Và bây giờ Quỳnh Như và Bình Nguyên xin chào và hẹn gặp lại trong những số phát sóng tiếp theo.